Tập trước, Thẩm Kim Hàn và Lâm Thư Vinh đang ở nhà hàng xóm. Mọi người đều công nhận hai người họ rất đẹp đôi. Tiếp nối tập trước, Lâm Thư Vinh dẫn Thẩm Kim Hàn đi dạo quanh làng. Thỉnh thoảng cô lại giới thiệu vài câu. Trên đường gặp những người chào hỏi Lâm Thư Vinh. Họ đều tò mò quan sát Thẩm Kim Hàn, còn bắt chuyện vài câu nữa. Trước đây em rất ít khi ra ngoài. Người nhà đi làm việc cũng không yên tâm, nên cứ để em ngồi dưới gốc cây lớn này đọc sách. Họ bận rộn làm việc ở cánh đồng gần đó, lại còn thỉnh thoảng mang nước qua cho em. Gốc cây này cũng nhiều năm tuổi rồi. Người trong làng đều nói nó rất linh thiêng. Thỉnh thoảng vẫn có người đến đây thắp hương đấy. Năm 16 tuổi là em đã một mình đi kinh thị rồi sao? Không đâu, đó là lần đầu tiên em đi xa. Người nhà làm sao mà yên tâm cho được. Lúc đó là anh họ con nhà bác cả đưa em đi. Anh họ của em là người từng trải. Hồi trẻ anh ấy đã đi rất nhiều nơi. Có anh ấy dẫn đi thì người nhà em mới yên tâm hơn. Đó quả thực là lần đầu tiên Lâm Thư Vinh đi xa. Gia đình luôn chăm sóc cô ấy vô cùng chu đáo. Hơn nữa ở đây giao thông không thuận tiện. Bình thường cùng lắm chỉ lên phố hoặc lên huyện chơi thôi. Năm đó khi biết cô ấy muốn đi đến một tỉnh xa xôi như vậy, người nhà đã khóc ròng suốt mấy ngày liền. Còn nói thà nuôi cô cả đời, chứ không muốn để cô đi xa đến thế. Hèn gì lần đầu gặp cô lại một mình đi về phía sa mạc đó. Xem ra người nhà đã quen với việc cô đi xa một mình rồi. Từ nhỏ em đã chín chắn hơn bạn bè cùng trang lứa. Lại ở kinh thị bao nhiêu năm như vậy. Người nhà đã rất yên tâm về em rồi. Lúc đó em đi nhầm đường, suýt chút nữa là đăng xuất giữa sa mạc luôn rồi. May mà người nhà không biết ở vùng biên có sa mạc. Họ cứ tưởng đi tàu hỏa là đến nơi, rồi hỏi đường là tới được khu quân sự thôi. Sẽ không thực sự hẻo ở trong sa mạc đâu. Lính gác ở trạm biên giới thường lái xe đi tuần tra. Nếu cô có bị ngất hay kiệt sức, chắc chắn cũng sẽ được lính tuần tra phát hiện. Vậy sao? Nhưng em đã đi bộ trong sa mạc suốt 4 tiếng đồng hồ đấy. Đến một bóng người cũng chẳng thấy đâu. Có lẽ là cô đã đi lệch giờ tuần tra của họ rồi. Vừa vặn lệch giờ nhau rồi. Vậy thì em đúng là đen đủi thật. Thực ra anh lại thấy khá may mắn. Nếu không thì anh chẳng thể tự dưng có được cô vợ như này. Đó là do anh dễ tính thôi. Em đòi ly hôn là anh đồng ý ngay. Em làm gì anh cũng phối hợp. Ấn tượng của em về anh cũng khá tốt. Nếu mà gặp phải người vô lý, thì dù có phải ra tòa em cũng phải ly hôn cho bằng được. Lâm Thư Vinh cũng từng nghĩ qua, nếu gặp phải một người đàn ông không ra gì, dù có phải ra tòa cũng phải thoát khỏi cuộc hôn nhân này. Vậy thì may mà anh không phải loại người đó. Thôi bỏ đi, tuy lúc đầu không tự nguyện vì bị ép cưới, nhưng mà cũng thực sự bị sức hút của anh làm cho rung động chút rồi. Hai người đang trò chuyện, một giọng nói từ xa vọng lại. Thúc Bảo, hai đứa ra ngoài đi dạo à? Đói chưa? Mẹ về hầm canh gà già cho mà tầm bổ. Hai người quay đầu lại nhìn. Thì ra là bố mẹ Lâm không biết đã về từ lúc nào. Còn có 3 người nhà họ Thẩm nữa. Về thôi, thời gian cũng không còn sớm nữa. Ngày hôm sau, Lâm Thư Vinh ngồi trong sân cùng Thẩm Kim Hàn. Cô vừa giúp mẹ nhặt rau vừa trò chuyện với gia đình. Dạo gần đây hai nhà chung sống rất hòa thuận. Lòng cô cũng cảm thấy yên tâm, nghĩ rằng tương lai chắc sẽ không có mâu thuẫn gì. Chú nhỏ, cháu suýt thì quên mất. Trước khi đi có một người gì ở kinh thị gửi bao lì xì cho chú. Cháu vẫn để trong túi áo. Cứ quên khuấy đi mất không đưa cho chú. Trên người con vẫn còn nhiều tiền lắm. Bao lì xì này chắc không cần nhận đâu mẹ nhỉ. Có gì đâu chứ. Bao lì xì này là cho con mà. Nếu thiếu tiền tiêu thì cứ bảo với mẹ nhé. Thẩm Kim Hàn thấy mẹ đối xử tốt với vợ mình như vậy, trong lòng có chút không thoải mái, cảm thấy bản thân có vẻ hơi kém cỏi. Ai bảo tiền trong tay anh thực sự không nhiều bằng gia đình chứ. Đợi khi về đơn vị, nhất định phải lấy sổ tiết kiệm ra, giao hết cho vợ giữ, để cô ấy biết anh cũng có thể là chỗ dựa cho cô. Thẩm Kim Hàn ở kinh thị, ngày phép có hạn nên không thể trì hoãn quá lâu. Ở lại thôn Lâm gia 4 ngày, họ định rời đi. Lâm Thư Vinh vốn định ở lại nhà thêm vài ngày, nhưng lại nhận được thư của An Đại. Trong thư hỏi cô khi nào thì đến kinh thị để khảo sát mặt bằng. Hiện tại nhà xưởng đều đã xây xong, sản phẩm cũng đã làm xong một lô theo đúng công thức. Sáng sớm ngày hôm sau, Lâm Thư Vinh liền cùng nhà họ Thẩm rời đi. Sau hơn 10 tiếng bay thì máy bay hạ cánh. Bên ngoài sân bay, một chiếc xe sang đã chờ sẵn từ lâu. Thư Vinh của tớ ơi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Cô Thẩm, chú Thẩm, chị đẹp, đoàn trưởng Thẩm. Chào buổi sáng nhé. Đây là lần đầu Thẩm Kỳ nhìn thấy An Đại. Thấy cô gái này ăn mặc vô cùng thời thượng. Ánh mắt trong trẻo lại pha chút hoạt bát. Nhìn một cái là biết ngay tiểu thư được gia đình cưng chiều. Cái con bé này đến nhanh thật đấy. Chúng tôi vừa xuống máy bay là cháu đã tới rồi. Về nhà cô ngồi chơi chút đi, sẵn tiện tụ họp với chú nhỏ luôn. Chắc chắn là cháu sẽ qua rồi ạ. Hôm nay cháu đến đây là để cướp con dâu của cô đấy. Chuyện làm ăn trước đây của chúng cháu
Giờ nhà xưởng đã đi vào hoạt động bình thường rồi. Cháu đưa cô ấy đi khảo sát một chút. Tiện thể để con dâu cô qua chỗ cháu ở vài ngày. Cô có nghe chú nhỏ nhắc qua rồi. Con bé đến kinh thị lần này là vì chuyện làm ăn của các cháu. Được rồi, người lớn chúng tôi cũng không xen vào được. Mấy đứa trẻ các cháu cứ tự lo liệu đi. Mẹ, vậy con qua chỗ An Đại ở 2 ngày nhé. Lâm Thư Vinh vừa dứt lời, liền cảm thấy tay mình bị ai đó nắm chặt lấy. Quay đầu nhìn lại thì ra là Thẩm Kim Hàn. Em qua chỗ An Đại xem thế nào. 2 ngày nữa là em về ngay. Đoàn trưởng Thẩm à, anh chiếm dụng chú nhỏ lâu như vậy rồi. Giờ phải chia chút thời gian cho tôi chứ, chỉ 2 ngày thôi. Tôi sẽ trả cô ấy về tận nơi cho anh mà. Đúng đó Kim Hàn. Chú nhỏ đi theo con đến vùng biên giới chịu bao nhiêu khổ cực. Khó khăn lắm mới về một chuyến, cứ để con bé tụ tập với bạn bè đi. Con đừng có mà ngăn cản. Con gái ai mà chẳng thích đi chơi với chị em bạn gì chứ. Thẩm Kim Hàn thấy cả nhà chẳng ai đứng về phía mình. Trong lòng cảm thấy ấm ức phát hơn, nhưng nghĩ kỹ lại thì lời họ nói cũng có lý. Vợ có việc phải bận, lại còn phải gặp gỡ bạn bè nữa. Mình quả thật không nên ngăn cản cô ấy. Vậy em nhớ về sớm đấy nhé. Em qua ở với An Đại vài ngày đã. Nếu không cậu ấy lại làm loạn lên cho xem. Có cần mang theo hành lý không? Anh xách ra cốp xe cho em nhé. Không cần đâu đoàn trưởng Thẩm. Quần áo ở nhà em nhiều mà không hết luôn mà. Đi đây, Lâm Thư Vinh theo An Đại về căn biệt thự xa hoa của cô ấy. Vừa hay bắt gặp An Quân Giật đang ngồi trên sofa. Hai người lại dính nhau như Sam rồi đấy à. Sao An Đại công tử cũng ở đây thế này? Hôm nay không bận gì sao? Thôi đi, 2 ngày này chắc anh trai mình thất tình rồi, nên mới chạy qua đây tìm mình để được an ủi đó. Ở ly đây 2 ngày rồi. Hôm nay còn mặc đồ hoa hoài hoa sói thế kia. Mình nghi là anh ấy lại định đi tán gái tiếp rồi. Gì cơ? Anh cũng biết thất tình à? Hai người bớt bàn tán chuyện của tôi đi. Tôi không ở đây làm kỳ đà cản mũi nữa. Không làm phiền chị em các cô ôn lại chuyện cũ. Nói xong, An Quân Giật thong thả bước ra khỏi căn biệt thự lớn. Anh mình cuối cùng cũng đi rồi. Phiền chết đi được. Cứ để hai đứa mình ở với nhau là thoải mái nhất. Không phải nói là đưa mình đi xem xưởng sao? Sao lại về nhà rồi? Không phải vì mình sót cậu vừa bay chuyến dài sao? Chắc là người ngợm mệt mỏi lắm rồi chứ gì. Mình đã dặn bảo mẫu chuẩn bị nước tắm cho cậu rồi. Cậu lên tắm rửa một chút đi. Hai đứa mình ngủ bù một giấc, rồi sau đó mới đi xem xưởng. Được lắm, bản cung rất hài lòng. An công công, đi thôi nào. Đi tắm rửa đắp mặt nạ thôi.